được nhỉ. Cứ mỗi lần rút 5 triệu thì lại được 3 triệu tiền này. Này, rút 20 triệu. Rút 20 triệu. Rút 5 triệu được 300 á? 3 triệu tiền ấy. 3 triệu tiền 500. Đừng đợi đường tàu mùa xuân, ai biết em đang mong chờ. Tàu về tàu đi như mang theo niềm nhung nhớ, chợt buồn chợt vui anh biết đâu em hơn rồi. Má em ửng hồng vì hẹn thùng khi bên nhau. Rút thẻ của mình quen này. Xoét ra. Người đông nhưng ai cũng lạ. Tình cờ gặp anh ngỡ như mình quen quá. Chuyện gần chuyện xa. Xem đây này. Mới hay anh từ Có luôn không? xa, em trách con tàu. Sao chưa có tin nhắn? Đây, 4 tin nhắn. Tình rơi sân ga. 5 triệu còn 21 triệu này. 5 triệu còn 16 triệu này. 5 triệu còn 11 triệu này. Đây còn 6 triệu thôi. Thẻ. Nhưng mà thẻ này mình tới mình cũng chả dùng mấy. Dùng thẻ khác à. Rút hết thì thôi. Rút để được 50.000. Sau có ai? Hả? Thôi đi học máy đi. Đấy. Xe máy chưa xong.